Chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube của Leo Xỉn Tô, nơi mình chia sẻ về hành trình du lịch tự túc khắp nơi trên thế giới đến với mọi người. Và video hôm nay sẽ là tập mở đầu cho chuỗi vlog 12 ngày khám phá châu đại dương của tụi mình. Chuỗi vlog này sẽ ghi lại toàn bộ những trải nghiệm lần đầu tiên của hai đứa mình tại hai thành phố xinh đẹp của đất nước Úc là Sydney và Melbourne. Để không bỏ lỡ bất kỳ một tập phát sóng nào thì các bạn nhớ nhấn nút đăng ký kênh, bật chuông thông báo và đón xem những khám phá thú vị của tụi mình mỗi tuần nha. Trong tập đầu tiên này, tụi mình sẽ đưa mọi người đến với Sydney, thành phố trong mơ mà tụi mình luôn mong muốn một lần được đặt chân đến. Tuy nhiên là tụi mình sẽ không quá vội để trở thành du khách như bao người, mà thay vào đó tụi mình chọn cách hòa nhập vào cuộc sống của người dân bản địa ở đây bằng cách là đi chợ. Tụi mình sẽ lê la từ chợ nông sản địa phương với vô số những mặt hàng nông sản tươi ngon được chính tay người nông dân nâng niu mang đến khu chợ phiên mỗi tuần chỉ có một lần. Rồi sau đó tụi mình sẽ tiếp tục đưa mọi người sàn qua chợ cá lớn nhất Sydney để thưởng thức hải sản châu đại dương ngon trứ danh, nổi tiếng khắp trái đất luôn. Mà chưa dừng lại ở đó đâu nha, tụi mình còn tràn vào cả siêu thị địa phương để check giá cả thị trường của thành phố nổi tiếng là đắt đỏ bậc nhất thế giới ở châu lục này. Và chắc chắn là tụi mình cũng không thể nào quên ghé ngang trung tâm của Sydney để không chỉ ngắm nhìn mà còn tận tay chạm vào nhà hát con sò biểu tượng nữa. Như thường lệ thì vô số những mẹo du lịch tự túc cũng sẽ được mình chia sẻ cực kỳ chi tiết trong vlog hôm nay. Nếu các bạn thấy vlog này là hữu ích thì nhớ nhấn nút like nè, rồi để lại cho mình một bình luận và chia sẻ video này đến với bạn bè của mình cùng xem với nha. Bây giờ thì mình đã quá trời là háo hức để bắt đầu hành trình này rồi. Còn các bạn thì sao? Sẵn sàng chưa nè? Cùng mình đi du lịch nước Úc nha. Những chuyến đi chơi của tụi mình phải có ngày mưa thì mới chịu được nha mọi người. Tụi mình đang đứng đợi xe bus để đi tới một cái khu chợ thứ bảy. Tên là gì ta? Carywood hả? Carywood. Ủa nói 10 giờ mới mở cửa mà thật ra là giờ này đông rồi nè. Bây giờ đang là 10 giờ kém 10 ha. Wow, đông quá trời đông ở dưới luôn kìa. Yeah, tụi mình đã tới được rồi mọi người. Trời ơi, không ngờ nó nhộn nhịp vậy luôn á. Tụi mình bắt đầu đi vô chợ đây. Phía bên đây là kiểu nhà kiểu cổ ha mọi người. Còn bên đây là khu vực chợ nè. Ok, let's go. Đây là một cái quầy bán rau củ organic ha mọi người. Niêm yết giá rõ ràng ở trên kia luôn. Giá của trái táo organic là 8 đồng một ký nè. Broccoli bông cải xanh thì cỡ 4 đồng một cái. Rau củ nhìn tươi ngon ghê luôn mọi người ơi. Quá trời mê luôn á. Bên đây là quầy hoa ha mọi người. Đẹp quá à. Cái hoa màu trắng là hoa Cosmos đó mọi người. Nó là kiểu hoa sao nhái ở Việt Nam mình nhưng mà cái giống nó bự hơn. Xinh quá à, xinh xỉu. Mê quá trời mê luôn mọi người. Mới vô thôi nhìn cái quầy hoa với lại cái quầy rau thôi là thấy cảm tình cái chợ này rồi nha. Có dâu nữa mọi người, có cái sạp dâu bên đây bán đâu đó 5 đồng một hộp. Dâu organic nó nhỏ nhìn cưng lắm. Đây là một cái quầy bán trứng gà. Như mình đã nói thì dịp này đang là Easter, lễ phục sinh ở Úc ha, cho nên là cái quầy trứng chị cũng sơn màu rất là nhiều lên những cái trứng luôn. Nhìn thấy cưng lắm mọi người ơi. Đây là quầy thịt bò đến từ các nông trại ha mọi người. Ở đây có eye filet là cái phần rib eye đó phải không? Ở dưới này là cái gì? Steak phúc. Mini steak. Còn bên đây là porterhouse steak. Ồ, mấy cái thuật ngữ này là không biết rồi, bó tay rồi. Ở trên này có T-bone nè. Rất là nhiều cái tên khác lạ mà chưa bao giờ nghe luôn mọi người. Không có chuyên bò, không có biết nè. Bò này là bò để nướng ha. Rib nè, sườn nè. Sao T-bone gì? Rẻ hả? Nhiêu mà rẻ nè. Nhiêu đâu, nhiêu 20 đồng mà. 20. Ê rẻ thiệt. Bên đây là Awfully Good Mice, là bò này là bò đã băm ra rồi mọi người ha.
Hình như Offaly là tên cái giống hả ta? Quá trời luôn. Bò Úc. À, có xúc xích nữa nè. Ở đây là xúc xích làm bằng tay nha mọi người. Người ta có ướp gia vị ở trong đó rồi. Tỏi, tiêu rồi đó ha. Cái quầy này còn có một cái chứng nhận là Australia Best Slow Roll Chicken nha mọi người. Tức là những con gà này được nuôi theo cái quy trình tự nhiên á, nuôi chậm á, chứ không có kích thước tăng trưởng giống như là những cái con gà công nghiệp mà chúng ta thường thấy. Bên đây là có bọng gà nè, rồi chân gà luôn nha mọi người. Cỡ đâu đó 15 đô cho một cái bucket như thế này. Thấy Tây cũng mua ăn quá trời luôn á. Những cái phần đùi tỏi rồi ớt đồ bên dưới này, có cả xúc xích nữa cơ. Wow, có nấu tại chỗ luôn nha mọi người. Burger gà. Hấp dẫn. Ở đây mình đang ăn thử một cái quả gọi là nectarine ha mọi người. Tiếng Việt mình gọi là quả xuân đào á. Nó sẽ giống như là trái đào nhưng mà nó không có lông. Cái vỏ nó trơn mịn giống như là quả táo ha mọi người. Thì gọi là nectarine. Lạ ha. Ngon nha. Mọi người ăn nó sẽ có cái vị chua chua, sực sực của táo, chứ nó không quá mềm như đào. Và nó không có quá nhiều cái vị đào nha mọi người. Đây, ở đây nó có 3 cái gian hàng ha mọi người. Bên đây là mận nè, đây là đào nè, còn bên đây là xuân đào. Đây là đào ha mọi người. Nó sẽ có cái lớp lông ở bên ngoài của cái vỏ. Nghe mùi đào hơn đây nè. Đúng luôn. Trái đào thì nó sẽ xốp mềm. Khẩu vị của mình thì mình thích ăn đào hơn. Cái đào ở đây nó không quá ngọt mọi người, nó thiên về cái vị chua và rất là thơm. Bây giờ là tới mận ha mọi người. Nhìn nó cứ hao nhau á, nếu như mà không bỏ vô trong 3 cái vỏ này rồi phân ra là không biết cái nào là cái nào luôn. Trái mận thì cái màu của nó rất là dễ thương ha. Mận thì nó mềm hơn rất nhiều luôn mọi người và rất là juicy luôn, mọng nước dã man. Ngon quá. Mận ngon nhất đúng không? Cái mận là cái vị của nó đậm đà nhất luôn. Còn cái đào với lại cái nectarine kia thì nó hơi lợ. Sao ạ? Mua không ạ? Đây là dưa hấu ha mọi người. Và người ta cũng cho ăn thử luôn nè. Trời ơi, nó ngọt dã man luôn ấy. Ngọt quá trời ngọt luôn. Watermelon dưa hấu thì là 35 đồng cho 1 ký ha mọi người. Và các cái mận, cái đào với lại cái nectarine lúc nãy thì có thể mix lại với nhau. Mọi người có thể chọn tất cả các loại trái vào rồi cân ký thôi, tại vì nó đồng giá. Và có thể chọn cả nho nữa cơ. Rồi tụi mình quyết định sẽ mua mấy cái này. Nó mix lại với nhau nè mọi người. Bạn mình đang cầm một cái vỏ nè. Đó. Lấy mọi thứ 2 trái hả? À, lấy cái đào 3 trái. Ủa không, cái mận 3 trái. Ngon ha, dưa hấu ngon ghê. Rồi, dưa hấu quá ngon luôn mọi người ơi. Rồi, vô tính tiền. Có cái quầy nho ở trong kia nữa. Mình sẽ vô lấy nho nữa. Và đây là thành quả lựa chọn của tụi mình. 3 trái mận, 2 trái đào, 2 trái xuân đào với lại là 1 chùm nho. Mọi người đoán coi bao nhiêu nha. 2, 3, bùm, cái giá ngay đây 8 đô Úc nha mọi người. Vui không ạ? Trải nghiệm này vui không ạ? Trải nghiệm rất local đúng không mọi người? Mê. Hôm bữa mình có coi được một cái chương trình gọi là đi hái trái cherry mọi người, mà mình không đăng ký được. Bây giờ vô đây thôi coi như hái trái cây đi ha. Người ta hái tại vườn rồi thì mình gom tại quầy. Nho ha mọi người. Xuồng này là xuồng quay lại nha mọi người. Hồi nãy lo ăn mà nổi da gà da vịt xong quay bấm lộn chụp hình. Cảm xúc nó giả hơn sụt đầu chút xíu. Nhưng mà nó ngon lắm mọi người, nó ngọt dã man luôn. Tôi chính thức mê cái chợ này nha. Ủa, đứng ngay cái quầy bánh đúng không? Mình định mua luôn kìa. Ngon quá không ngừng tay được luôn á. Đây là cái quầy bánh rất là nổi tiếng trong cái khu chợ này luôn ha mọi người. Đây, hình ảnh của anh này là mơ ước của tụi mình nha. Trời đất ơi nha. Khách sạn tôi mà có một cái bếp là thôi rồi luôn á. Mua một đống đó luôn á. Đã ghê chưa? Giờ đứng đây ăn trái cây nha. Trời ơi, cái quầy này người ta bán xởi lợi lắm luôn. Mọi người cắt trái cây ra ăn đầy luôn. Nho số 1.
Mình đang ăn cái gì á? Ăn ké đi. Quá đã. Họ có cái dãy bàn ở bên đây cho mình ngồi nữa nè. Cái chợ quá tuyệt vời luôn á. Ăn xong cái này tụi mình sẽ đi mua bánh ăn. Có cái quầy bánh AB Bakery lúc nãy. Với lại mình đang đứng kế bên cái quầy rau củ. Nhìn nào muốn mua hết trơn á. Mà giá rau củ tự nhiên qua đây thấy nó mắc ngàn. Nó organic quá luôn, nó mắc quá trời. Nho hả? Nho hả? Nè. Trái nho này lát vòng lại mua thêm, đem về ăn, ngon quá. Đó, mọi người đi chợ mà bắt mình cầm ta xách nách mang rồi đó, mình phải quay nữa mà cứ bắt mình cầm rồi ăn vậy đó mọi người. Phải không? Ở đây hả? Đứng đây xếp hàng chỗ cái quầy bánh nè. Bữa nay là mấy bạn dồn hết lực ra chợ bán nè. Cái AB Bakery này nó có rất là nhiều chi nhánh nha mọi người. Và nó là mấy cái cửa hàng á. Mọi người có thể search ở trên Google Maps AB Bakery là nó ra rất là nhiều địa điểm luôn. Thơm ghê. Trái đào nè, trái đào long long nè. Mỗi lần cầm trái đào là nhớ, một là phim Call Me By Your Name, hai là nhớ phim Parasite nha mọi người. Trong lúc chờ xếp hàng mua bánh thì mình ăn đào. Ngọt quá. Wow, quá đã. Nhìn cái quầy bánh mê quá mê luôn á mọi người. Nó ê hề mà nó thơm dã man. Ta-da. AP Bakery finally. Giờ xé cái croissant nha. Hơi nguội nhở. Trời ơi, rất là trông chờ luôn á mọi người. Không ngon lắm. Vẫn rất là thơm bơ nhưng mà có vẻ là nó nguội, cho nên là ăn thấy nó không ngon. Cái bánh này 7 đồng. Bị chạc thêm 15% transaction cho ngày Public Holiday nữa, là thêm đâu đó 1.7 đô. Là tính ra là nó khoảng 8 mấy đô mọi người ha. Hơi thất vọng xíu, ướp thì nó nóng hơn. Dưới đây có một cái quầy bán phở với lại bánh xèo mọi người. Phở là 20 đồng nè, bánh xèo cũng 20. Và có gỏi cuốn luôn, 8 đồng hoặc là 9 đồng. Đây là cách cái quầy này bán khoai tây nè mọi người. Queen May ha. Và họ đóng gói nè, dán bao bì lên trên. Đó, khoai tây thì cũng có khoai tây dis, khoai tây đát nha mọi người. Nâng tầm của khoai tây quá trời quá đất. Tụi mình đã đi xong một vòng chợ. Và hên là có cái chợ này của buổi sáng nay đó mọi người. Không thôi là tanh bành kế hoạch sáng nay rồi. Để kiếm cái bàn ngồi ăn coi. Mưa lất phất hết ghê. Rồi ngồi đây nha, bất chấp mưa gió. Thích quá hả? Không, first bite thì hơi thất vọng xíu nhưng mà ăn vô tới khúc giữa. Thơm. Nó thơm. Ngồi ăn mà bất chấp mưa gió luôn mọi người. Trời đang mưa lất phất luôn á. Không ai chạy hết, kệ. Cái kiểu ở đây người ta đi chợ đó, người ta dắt chó theo rất là dễ thương mọi người. Rồi mua rau củ mà cầm tay không nha. Cầm đồ ế hề luôn mà vẫn cầm tay không à, không có xài bịch ni lông gì hết trơn á, nhìn thấy dễ thương lắm. Ê, cắn một miếng croissant với một miếng nho ngon quá. Mình sẽ tái hiện cái cảnh con chuột ở trong Ratatouille. Nó cầm một cái trái, hình như là một cái trái dâu với lại một cái miếng phô mai. Nó cắn lại với nhau mà ngoài sau lưng nó nổi đom pháo hoa đồ á, trời cái cảnh nó mê lắm luôn á. Tụi mình đã đổi địa điểm vào trong cái khu vực nhà kho đối diện với cái chợ ha mọi người. Ở đây là nguyên một cái khu không gian trong đây cho mọi người có thể ngồi luôn. Hồi nãy giờ không để ý. Nhưng mà ngồi ở bên ngoài cái không gian nó vẫn thích hơn, tại vì có thể thấy được cái chợ nhộn nhịp ở ngoài kia. Trong đây chủ yếu là người ta ngồi ăn uống với lại trò chuyện ha mọi người. Hôm nay hơn là nhờ có cái chợ này mà tụi mình đã cứu được cả một buổi sáng trời âm u ở Sydney. Trước khi đi Sydney là mình đã ghim cái khu vực chợ này rồi, tại vì nó cũng khá là nổi tiếng.
Và cái khu vực này được đánh giá là một trong những cái nơi mà mọi người phải tới để có một cái trải nghiệm thật sự là local, thật sự là bản địa ở Sydney á mọi người. Cái vibe của cái chợ này rất là thích luôn. Mình thấy người địa phương người ta kiểu mang những cái túi rất là to, giống như là cả tuần người ta chỉ chờ cái chợ này mở ra để có thể mua được rau củ tươi, organic và giá rẻ đó mọi người. Người ta mua quá trời mua luôn. Và đặc biệt là người ta rất là thích mua hoa nha. Ai cũng cầm một cái bó nhìn rất là cưng và đẹp. Bây giờ tụi mình sẽ đi từ cái nhà xưởng này qua một cái nhà xưởng khác. Và cái nhà xưởng bên kia thì nó sẽ là kiểu quán cà phê ha mọi người. Cách đây cỡ đâu đó 1.1 cây. Đi bộ luôn ha. Đây là thành quả của một buổi đi chợ nè mọi người. Trời ơi, đã chưa? Mê cái túi kìa, mê không? Chỉ còn ôm một đống trứng gà ở ngoài trước nữa nha mọi người. Với lại mấy bịch xúc xích nữa cơ. Xuất sắc thiệt chứ. Đây là cái tiệm cà phê tụi mình muốn tới nè mọi người. The Round Coffee Factory ha. Và nó có một cái locomotive workshop ở bên đây. Để đi vô thử nha. Mình tiết kiệm cho nên mình đứng đây mình quay vô thôi nha mọi người. Nói chung là một ly nước của nó cũng dao động đâu đó khoảng 10 đô. Dao động đâu đó khoảng 10 đô. Mà bữa nay thêm 15% nữa là thành 12 đô. Cỡ 11-12 đô gì đó ha. Mà vô quán cà phê thì mình cũng không biết review gì đâu mọi người. Nó cũng đồ ăn menu vậy thôi à. Mọi người lên Google Maps mọi người coi trển nha. Chủ yếu là trong đây nó đẹp. Với lại là nó có mấy cái khu trưng bày ở trong. Mọi người có thể đi vòng vòng cái quán cà phê này để coi á. Bạn mình không có cho tiền mình vô mọi người ha. Bây giờ thì tụi mình đang ở trên tầng phía trên để có thể nhìn xuống cái quán cà phê ở bên dưới ha mọi người. Ở đây hoàn toàn miễn phí thôi. Nó là cái lối lên của một cái nhà sách tên là Books Ever After. Giờ tới đây rồi mình có một câu hỏi là bạn có định cho tiền mình xuống uống cái quán cà phê ở dưới không? Bạn mình nói là không có cho tiền mọi người. Ta quay phim liêu liêu. Đây là không gian bên trong của cái bookstore ở trên lầu nè mọi người. Rất là chất luôn nha. Đẹp lắm luôn ấy. Mấy cái mặt này của cuốn sách là người ta có hoa văn lên đây luôn nha mọi người. Cái này không phải cái gáy nha mọi người. Cái này là cái phần mở ra của cái cuốn sách đó. Từng cái tờ giấy một nó sẽ ghép lại thành cái tranh này. Quá trời cái nhà sách rồi. Công lao bạn mình khám phá ra nha mọi người. Tại bạn mình không cho mình tiền để uống cà phê, cái tụi mình khám phá được cái nhà sách này. Quá trời tuyệt vời. Đẹp lắm luôn á, góc nào cũng đẹp á. Cái gì làm gì? Nó theo cái mặt này chứ nó không theo cái mặt kia đâu. Đầu vô đây cháo cái mặt thử coi. Rồi đi đi. Lêu nó vẫn theo cái mặt này thôi. Máy này chung thủy dữ lắm mọi người nè. Nó theo cái mặt của mình thôi à. Bây giờ chích vô đây nó mới theo nè. Đâu lại đây, lại đây, lại đây. Xích qua đây người ta mới chích được. Rồi đổi mặt rồi đó thử coi. Không được luôn Lêu Lêu. Tình cờ trong khu này có siêu thị luôn mọi người. Cho nên là tụi mình sẽ ghé vô quầy mì gói thiên đường ở đây. Coi giá một cái coi nó còn thiên đường hay không nha. Giờ bắt đầu từ cái ly mì này đi. Mì goreng 1.9 đồng cho một cái ly mì. Mì goreng này là 40.000. Mì goreng này là 1 đô cho một gói này ha mọi người. Cỡ đâu đó 10 mấy ngàn á. Cũng ok nè. Còn nếu như mà mua một cái lốc 5 gói như thế này là 3 đồng 9 nha mọi người. 5 gói. Tính ra là rẻ hơn rất nhiều so với mua lẻ ha. Chắc mua này quá. Còn đây là một cái pot mì Hàn Quốc, mì cay quen thuộc ở Việt Nam nè mọi người. Mình nhớ đâu đó hình như bán ở Việt Nam cỡ 30 mấy cho tới 40.000 một gói đúng không? Là cỡ đâu đó 2 đô. Cái pot này 5 gói thì người ta bán cỡ 11 đồng 8. Thì tính ra giá nó cũng xem nha nếu như mua cái mì Hàn Quốc này. Còn đối với cái vị carbonara màu hồng này thì có 9 đồng 9. Một cái pot 5 gói như vậy thôi mọi người.
là tính ra mỗi gói ngang bằng giá với Việt Nam luôn á. Hay là mình bỏ cái mì goreng lại, mình lấy cái mì cay Hàn Quốc này mình ăn. Ở đây họ có bán cả thuốc tây nha mọi người. Ai mà có quên đem thì có thể vô đây mua. Giá thì chắc chắn là mắc hơn ở Việt Nam rồi, nhưng mà cũng đầy đủ loại ha. Đau đầu, giảm đau, thuốc ho, thuốc cảm sốt. Đó, có hết luôn. Đây là giá của một lon cola nha mọi người. Đây, 2.6 đô cho một cái lon cola. Còn bên dưới này sẽ là 4.2 đô. Mình thấy nước ngọt bên đây khá là đắt á. Còn đây là giá nước đóng chai cho mọi người tham khảo ha. Ở đây họ có bán một cái lốc. Đây, chai nước uống bình thường của mình nè, khoảng 500ml là khoảng 9 đồng rưỡi. Còn ở trên này là một cái chai lớn luôn, 1,5 lít, giá là 2 đồng 8 ha. Giá nước uống bên này khá là mắc, cho nên đi ra đường á, mọi người có thể thủ sẵn mấy cái chai nhựa rỗng hoặc là mấy cái bình đựng nước á, để có gì đi hứng nước nha mọi người. Hồi nãy ở trong cái khu chợ kia của tụi mình đi á, là có một cái quầy refill nước miễn phí luôn. Mọi người có thể đến những cái quầy nước đó để có thể hứng nước. Và theo như mình biết á, thì nước vòi ở Úc có thể uống được luôn nha mọi người. Lỡ tiết mục đi chợ rồi, coi luôn giá của salad. Cái cụm salad này ở Ion Mall thường bán đâu đó khoảng 10 mấy ngàn cho tới 20 mấy ngàn. Ở bên đây là 3 đô cho một cái bó salad như thế này ha mọi người. Cỡ đâu đó 60 ngàn. Còn bên đây thì có mấy cái salad con, salad baby. Cái này cũng loại này ngon nè. Hai cái này thì 3 đồng, giá ok hơn ha. Và bạn mình có đi coi thử mấy cái sốt trộn salad ở bên đây thì nó cũng khá là ok. Giá đâu đó cỡ 2-3 đồng thôi. Cho nên có thể làm một buổi salad cũng được. Có một cái thú vị của hàng hóa ở bên này là mình thấy người ta để một cái giá lớn là cái giá tổng mà người phải trả. Sau đó sẽ có một cái đường nhỏ nhỏ ở bên dưới, người ta để giá trên kg hoặc là giá trên 100g hoặc là giá trên 100ml, để cho mọi người biết là với cái giá tiền như vậy, khi mà mọi người mua những cái sản phẩm mà người ta sale á thì nó sẽ tiết kiệm và nó lợi được bao nhiêu tiền. Khá là thú vị luôn, mặt hàng nào cũng quy về cái đơn vị nhỏ nhất của cái loại đó luôn mọi người ha. Mình và người bạn Tảo Tần đã chốt cái bát mì 5 gói này sẽ cứu tụi mình trong 5 buổi tối nha mọi người. Và bạn mình đang kiếm tương ớt. Đợt này kiểu tụi mình mới đi lần đầu á mọi người, cho nên là ngại không có đem bất kỳ một cái đồ ăn gì vô Úc luôn. Sợ kiểu bị dịnh lại á. Cho nên là không có đem gì luôn á. Lần sau rút kinh nghiệm sẽ đem mì gói, đem tương ớt đồ. Mọi người có đi thì mọi người cứ đem nha. Xong rồi ở trong cái tờ khai đó thì có tích cho cái mục yes thôi. Người ta không cho vô thì thôi, người ta lấy lại của mình thôi ha. Cái khu nhà xưởng mà tụi mình đang đi ở đây nó thuộc về cái đường sắt của bang New South Wales ha mọi người. Khu này thì có rất là nhiều cái nhà hàng với lại quán cà phê, nó được xây dựng ở bên trong cái khu nhà xưởng luôn nha mọi người. Cái siêu thị hồi nãy tụi mình đi cũng vậy luôn, nó xây dựng trong khu nhà xưởng luôn. Cho nên là cứ đi một hồi là sẽ thấy những cái máy móc thiết bị nó trồi lên ở dưới mặt đất đó mọi người. Xong người ta lồng kính lại để trưng bày luôn, nhìn rất là hay. Và bị cái là hôm nay tụi mình đi vào public holiday, cho nên là cái nhà hàng, quán cà phê nào nó cũng chạc thêm cỡ đâu đó 15% phí dịch vụ. Đã không có tiền rồi thì chớ. Hồi sáng này mình cố ý mình ăn thật là nhiều, ăn sáng thật là nhiều ở khách sạn, xong ra đường mình cũng đói lại luôn mọi người, kỳ ghê á. Cái siêu thị hồi nãy tụi mình đi là cái chuỗi này ha, Romeo hả? Romeo. Cái này quan trọng nè mọi người, mình thấy toilet ở bên này nè, miễn phí mà còn rất là sạch sẽ luôn nha. Mình nghe đồn là đi châu Âu thì đi toilet là phải trả tiền. Còn ở Úc này thì mình thấy toilet ok, sạch sẽ giống như ở bên Thái luôn đó mọi người. Bên đây nó có cái brand xe đạp công cộng này ha mọi người, tên là Lem. Cái chanh đó, bà leo lên bà ngồi nó hú cái bà. Đi làm sao đâu chỉ người ta coi, hướng dẫn mọi người coi. Rồi cái xe này bị lấy mất cái nón bảo hiểm nữa rồi. Đúng rồi. Rồi vừa. Mấy cái xe này người ta mướn người ta đi xong người ta quăng đầy đường luôn mọi người. Bạn ơi sao bạn làm vậy? Không phải. Bạn ơi. Sao bạn làm vậy? Không phải. Bạn mình đạp xe xong dục vậy nè mọi người. Gì bạn làm gì? Gấp lửa bỏ tay bạn hả? Đó là một tình huống dàn dựng nha mọi người. Bên đây người ta đi xong người ta dục cái xe đó, nó vậy đó. Dục sùm ngoài đường luôn, nhìn nó tội ghê luôn á. Tụi mình đã đến được với Sydney Fish Market. Khu vực bên đây hình như là khu vực mới xây nè.
Một trong những cái quán mình thấy đông nhất ở trong cái khu chợ này nè mọi người. Sweet.in ha. Thấy người ta ăn quá trời. Nhà hàng tụi mình đang đứng là Nicholas Seafood. Đây là phí nấu của những cái loại seafood ở trong đây mọi người ha. Trời ơi coi nó kìa, coi nó kìa. Trời ơi giống như muốn lao ra cái cửa kính. Tự nhiên khát khao camera vậy mấy bà. Giá của mấy em nó là 250 đô cho mỗi con nha mọi người, là cỡ 5 triệu tiền Việt Nam. Nhưng mà trong đó thì đã có luôn cái phí người ta nấu ăn với lại là mì cho mọi người luôn rồi. Bên đây thì có thể cho mọi người chọn cái loại nấu mà mọi người thích. Ví dụ như là xào, nướng nè, hấp nè, chiên nè. Rồi step 2 là mọi người có thể chọn những cái hương vị. Quá trời hương vị luôn. Rồi step 3 là có thể thêm mì hoặc là cái miếng gì đó để ăn kèm ha. Và các em nó đây. Nhìn nó rất là hung hãn nha. Ăn em đi, ăn em đi. 5 triệu, 5 triệu, ăn em đi, ăn em đi. Đây là cái hồ của những bé 130 đô Úc nha mọi người. Trời ơi nó năng động. 130 đô Úc một con này mọi người vẫn có thể chọn cái cách nấu giống y chang bên kia ha. Quá trời năng động mấy bà tôm hùm rồi. Dạt qua bên đây chúng ta có hồ cá mú nha mọi người. Cũng là 130 một con luôn. Rồi nhìn mặt bà kìa. Đây là bào ngư, giá là 85 đô Úc cho một con lớn như thế này. Còn mấy con nhỏ thì cỡ 13 đô thôi. Bên đây là cái quầy hải sản đã được để lên đá ha. Và cái con này tên là Bibis. Giá là 50 đồng Úc. Nó rất là giống mấy cái con ốc mà mình hay đi Vũng Tàu mình đào ở dưới cát lên luôn mọi người. Size nó bự ghê. Mấy con tôm hùm này tên là Marron ha mọi người. Tạm dịch là cái gì tôm hùm nước ngọt. Có nguồn gốc từ Tây Úc. Đó, đen thui. Giá là 90 đô cho 1 ký. Đây là mấy con vẹm, giá là 12 đồng cho một cái bịch như thế này, cỡ 1 ký. Con cua này bên đây người ta gọi là cua bùng ha mọi người. Con này là con đực đó, giá là cỡ 70 đô cho 1 ký. Trời ơi nó bự. Cái bàn tay của mình đây nha. Đây, bằng cái mai của nó. Wow, cái càng của nó quá trời. Đây là cái hồ King Crab ha mọi người. Trời ơi, nó to kìa. Con King Crab này người ta bán ký nha, 250 đô Úc. Rồi cái con King Crab nhìn nó muscle, nhìn nó đô ghê luôn á mọi người. Một con này chắc hả 2-3 ký có đó. Cái vỏ của nó thông là muốn hết tiền rồi. Bên đây là hào đá Sydney ha, giá là 49 đô cho 12 con. Còn bên đây là loại Pacific, hào Thái Bình Dương 35 đô. Bên đây là quầy hải sản, có loại luộc rồi, có loại chưa luộc ha mọi người. Tôm hùm này 120 đô cho 1 ký. Wow, con tôm này cũng đắt quá hả, 130 1 ký luôn. Con tôm này để ăn sashimi. Tôm hùm bên đây thì 40, rẻ hơn. Bên đây là ghẹ cũng chỉ có 40 thôi nè mọi người. Bán theo ký nha. Có sò điệp 40 đô 1 ký. Nghêu nè 27 đô. Bên đây thì còi sò điệp không 60 đô. Cái này là đuôi tôm hùm nè 40 đô. Bên đây là càng của con cua hoàng đế 120 đô cho 1 ký. Bên đây cũng là ghẹ nè 50 đô cho 1 ký. Tôm mũ ni 85 đô. Bên đây thì là 45 đô. Rồi nguyên cái quầy hấp dẫn quá. Một cái khay tôm này giá là 25 đô, cỡ 500 ngàn. Nhiều loại tôm lắm luôn á, và rất nhiều giá luôn nha.
Cái quầy hồi nãy mình mới vừa quay á mọi người, nó là hải sản kiểu đông lạnh ha, sẽ có hai loại, kiểu đông lạnh chưa luộc và đông lạnh luộc rồi, cho nên cái giá của nó sẽ mềm hơn so với cái hải sản sống bỏ trong hồ. Bự không mọi người, chà bá luôn. Đây nè, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 cái bàn tay của mình. Ôi nó bự. Mà mấy con này hình như để trưng bày thôi chứ không có bán hay sao á. Cái con mắt kìa. Quá trời quầy luôn mọi người. Nhưng mà kiểu mình thấy quầy nào mà người châu Á bán á, tự nhiên cái độ tin cậy của cái quầy hải sản nó tăng lên mọi người. Cái cảm nhận của riêng mình thôi. Có rất nhiều quầy luôn, 3-4 quầy gì đó là toàn người châu Á không. Bây giờ mình sẽ quyết định là ăn của cái quầy Nicholas đi, cái quầy đầu tiên mình thấy luôn. Và ở trong đây người ta ngoài bán hải sản ra thì người ta còn bán những cái nhà hàng bánh nè, rồi đồ lưu niệm nè, nước trái cây nè. Bây giờ quay lại Nicholas và lao thẳng vào quầy hào. Tụi mình đã quyết định ăn hào đá Sydney nha mọi người. Cái loại đắt nhất luôn á, giá là 45 đô Úc cho 12 con. Tụi mình cũng không biết lựa, vô nhìn cái nào mà nó múp á, nhìn nó phồng lên đó là tụi mình lựa nha mọi người. Thank you so much. Ở đây còn có Tabasco nè, rồi mini Tabasco 2 đầu, bên đây có giấm nè, rồi có mù tạt với lại là gừng ngâm nếu như mọi người muốn ăn. Khay hào đầu tiên ở chợ hải sản Sydney. Bơi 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 tung tăng tung tăng tung tăng. Bây giờ tụi mình sẽ ra ngoài phía nhìn về cảng để ngồi ăn luôn mọi người. Nè có mấy người bạn này đang trực chờ nè. Rồi đã có chỗ. Mời anh ạ. Lúc này đây đóng cửa, Anzac đây đóng cửa. Là 25 tháng 4 đóng cửa. Tụi mình đang gặp một bạn subscriber ở bên Úc nhưng mà xin phép giấu mặt bạn. Bạn cho tụi mình ăn ké. Rồi ăn đi nha. Trời ơi, anh từ hồi 2020 đó. Vậy hả? Đó là từ hồi anh mới lên kênh luôn. Anh mới lên kênh Xuất sắc. Thôi. Cảm ơn em nhiều. Tại anh làm lịch trình rồi anh bị sợ kiểu nhập cảnh vô Úc khó khăn đồ này nọ đó, anh cứ coi miết. Mà anh toàn lướt trúng mấy cái clip gì mà nó nói này. Trời ơi. Rồi đến nỗi mà anh đem thuốc uống á, anh sợ là bị hỏi này hỏi nọ, anh bỏ bớt thuốc ở nhà luôn. Anh tưởng là tích vô cái đó rồi để qua hải quan người ta sẽ hỏi, người ta bắt mở ra cho coi đồ này nọ. Mà anh vô tới nơi cái nhìn vô cái tờ giấy, sau cái đẩy anh qua cái quầy là phải declare. Xong rồi tới cuối quầy, cái bạn kia nói đem thuốc đúng không? Cái anh nói yes rồi xong. Hôm qua em về Nam chơi xong em qua lại em đem muối á, em chỉ đem muối tôm thôi, đem một hộp muối tôm phải đi. Đó. Xong mày đem gì đó tao đem muối tôm, trong con muối có tôm là tao đi thi. Đợt sau mà anh qua nữa là anh đem mì gói, anh đem đầy. Đem thoải mái vô. Thiệt luôn á. Đợt này bị sợ á, anh không dám đem tại đi lần đầu. Không dám đem, phải đem chỉ đem cuốn quần áo thôi đó và thuốc hết, không dám đem cái đồ nấu ăn nữa. Nãy tụi anh đi siêu thị mua một cái bọc mì Hàn Quốc, thấy nó rẻ nhất và giá nó gần với Việt Nam nhất, anh mua 5 gói. Em ăn không? Lát chia cho em đem về dưới. Qua tụi anh có một cái sông đó lắm. Đây, chà. Ăn xong đi rồi mình đẹp mình chụp á. Muốn còn đồ ăn rồi mình. Rồi. Hay không bằng hơn. Thiệt luôn á, tình cờ ha. Quá trời tình cờ luôn. Rồi, cho anh xin phép anh review cái này cái nha. Con hào Uno. Anh đó thì đi qua Sing. Thử nha mọi người. Vô. Là anh đi qua Sing, anh ở cả ngày bên đó. Không đến anh ngủ được. 8 giờ mấy, 7 mấy là tụi anh đi ngủ rồi. Khoan đi ăn đi, ngon quá. Ăn con hào sống đi em. Dạ. Ngon lắm. Ôi mọi người ơi, cái con này bữa giờ mình thấy nè. Kiểu hồi đó giờ thấy nó trong sở thú không á, bây giờ đi ngoài đường thấy nó luôn nè. Rồi kìa nó tới kìa. Nó tới kìa. Trời ơi, đã lắm mọi người ơi. Trời ơi. Em mua cái nhỏ cho nên hơi mắc, nhưng mà em mua cái nhỏ cho này nó vừa. Ngon quá. Béo dã man luôn. Hồi nãy khi tụi mình mua thì người ta nói sẽ có hai loại hào. Một loại hào đá của Úc thì nó sẽ ngọt hơn. Còn cái loại hào mà người ta ghi là Pacific, mình tạm dịch là loại hào Thái Bình Dương nha mọi người, thì nó sẽ hơi bị mặn hơn một xíu và nó hơi bị nhỏ hơn ha. Cái con tụi mình mua là cái con loại bự nhất luôn á. Ngon xỉu.
Tụi mình đã ở cái khu vực chợ cá này cho tới lúc nắng lên luôn mọi người. Hồi nãy giờ thì có một bạn subscriber của mình ở bên Úc này gặp tụi mình tình cờ ở cái chợ này luôn. Thế là ba đứa ngồi ăn uống cho nên là mình cũng không có quay chụp gì nhiều hết. Hy vọng là sẽ gặp lại em sớm trong một cái chuyến Úc gần nhất để anh có thể tới cái thành phố em đang sống nha. Rồi bây giờ dòng người cho vô kiếm đồ ăn tiếp. Nắng lên rồi mọi người ơi. Ôi Hải Âu quá trời. Trời đất ơi, cái màu nó khác hẳn lúc nãy luôn mọi người ha. Chợ hồi nãy vô giống như là mùa đông, giờ bây giờ là thành mùa hè nha. Và thật ra là tụi mình đang đi vào mùa thu nha. Nè, gạt cái máy bay ra ngoài kia nè, 2 bay. Ở đây là một cái quầy khác bán hải sản chế biến sẵn nè mọi người. Nhìn hấp dẫn không? Tụi mình sẽ ăn cái này, salt and pepper fish, tức là cá chiên với lại muối và tiêu ha mọi người. Bên đây thì có fish cocktail, tức là có thịt cá ở bên trong và bọc bột chiên bên ngoài. Và bên kia có con tôm ở bên trong cũng là bọc bột chiên bên ngoài luôn ha. Ở đây sẽ có các loại sauce cho mọi người chọn ha. Có loại nhỏ là 2 đồng và loại lớn là 6.5 đồng. Đây là phần ăn tiếp theo của tụi mình, tôm chiên bên đây mọi người ha. Bên đây là cá. Hồi nãy bé kia cho mình ăn thử cái cá này ngon quá cho nên là bây giờ mình dòm vô mình mua thử nè. Còn đây là phần cá chiên ha mọi người. Nhiều lắm luôn ấy, đầy ụ luôn. Rồi mời mọi người nha. Mình sẽ ăn thử cái cá chiên này. Trời ơi, nắng lên một cái là mọi thứ nó như mùa hè luôn á mọi người. Wow, ngon. Ngon ha. Ngon lắm luôn. Nó nêm rất là vừa phải luôn. Đây là con tôm chiên. Bây giờ thử cắn trước, không có dắt chanh nha. Tôm nó mập. Ôi nó mập kìa. Ngon quá. Wow. Đã chưa? Ngon xỉu. Con tôm nó tươi. Dắt chanh vô nè. Wow. Ui trời, nó văng lum. Cái tôm này người ta có bọc ở bên ngoài một chút xíu muối nha mọi người, nó mặn mặn. Mắc cười quá, cứ có cái bóng đen lướt ngang nè. Nè. Đó. Bóng luôn. Con tôm ngon quá. Xuất sắc. Vẫn nhớ cái hương vị của con hào hồi nãy nha mọi người. Ngon nha. Nó mập dã man. Đến loại nắng đẹp của anh, nắng rất đẹp. Nắng banh luôn em ơi. Mình sẽ thử dắt chanh này cái con cá này. Nó ngon. Nó béo ha. Ôi đã. Cá gì ta? Cá gì nói gì cá gì mê rồi. Ngon lắm. Cái thịt nó rất là giống cá chẽm. Ngon quá. 10 điểm. Đây là cái con cá bọc bột chiên. Dắt chanh nè mọi người. Cái này là lemon nha, nó là chanh vàng nha mọi người. Nó chua rất là nhẹ nhàng, nó không có bị gắt như cái lam, cái chanh xanh của mình đâu. Có tương ớt là đã ha. Nhưng mà thật ra là ăn hải sản tươi, nó chiên ở trong cái lớp bột này nè mọi người, cảm nhận được cái độ tươi của nó đã lắm. Tempura hả? Ngon xỉu. Cái này là 3,5 đồng một cái, tức là 70.000. Cái này con tôm bạn mình ăn cũng 3,5 đồng luôn. Riêng cái hộp cá là 15 đồng hay là 16 đồng gì đó ha. Nó ngập răng. Quá chị đã thôi. Đi cái chợ hải sản này xứng đáng quá. Thích chợ này hơn chợ Tsukiji. Ở ngược ha. Giá cũng xem nhau chứ đâu phải nhẹ đâu. Giá cái chanh vô nó ngon lạ luôn nha. Con cá này nó ngập răng điên luôn. Trời ơi đã gì rồi, khoe coi. Cái lớp bột chiên rất ngon luôn. Cái lớp bột nó dày rất vừa phải nha mọi người. Và chiên nó rất là giòn luôn. Phủ một ít muối mặn với lại chanh lên. Xuất sắc xỉu. Tổng cộng bữa ăn của tụi mình ngày hôm nay là 74 đô la nha mọi người.
nhân cho 20 đi, 1,5 triệu là bằng với cái đợt tụi mình đi ăn cái chợ cá ở bên Nhật luôn. Nhưng mà bên đây ăn được nhiều đồ chất lượng hơn nhiều luôn nha mọi người. Với lại cái chợ cá kia nó bị truyền thống quá cho nên là mấy cái quầy hàng của nó cũng hơi khó chịu với người nước ngoài. Còn ở trong đây thì tha hồ lựa luôn, rất mê luôn nha. Mình đã hiểu tại sao người ta hay qua Úc người ta ăn hải sản rồi. Đáng tiền mọi người ơi, nó ngon dã man luôn á. Tuyệt vời không mặt trời. Với cái chợ này người ta cho thanh toán bằng tiền mặt luôn nha. Mọi người mà thanh toán bằng thẻ hình như là bị chạc đâu đó thêm 1.1% nữa. Cho nên là nếu ai mà thanh toán bằng thẻ thì lưu ý. Với lại chợ này mình thấy rất là nhiều đoàn Việt Nam vô nha. Hồi nãy tụi mình đi lúc 3 giờ mấy 4 giờ vô đây nó đông đen mọi người. Giống như là đoàn du khách được thả vô ập vô ăn vậy đó. Xong rồi ngồi chơi nói chuyện với bé kia xong vòng vô khoảng 5 giờ mấy thì bây giờ nó vắng que ở trọng rồi. Tha hồ ăn luôn. Cái quầy tụi mình mua cái hải sản này là Peter, kế bên cái Nicholas lúc nãy luôn. Trong chợ có toilet luôn nha mọi người. Sạch bong. Bây giờ tranh thủ trời nắng đẹp, tụi mình sẽ đi từ khu vực chợ cá của Sydney để ra khu vực Opera House với lại là cầu cảng Harbour Bridge ở ngoài luôn. Let's go! Mỗi lần đi qua đường ở Sydney thì mọi người sẽ phải bấm cái nút này nha. Cái nút này rất là nổi tiếng ở bên đây luôn mọi người. Bấm rồi đứng chờ thôi. Nè, tụi mình đứng ở một cái ngã tư nhỏ xíu thôi mà cũng phải đứng chờ nè. Đó, từ đây băng qua bển rồi đó mọi người. Mà vẫn phải chờ. Đèn ở đây. Đây là cái đồng 50 cent của Úc nè mọi người. Mặt này thì in hình của nữ hoàng Elizabeth đệ nhị. Mặt sau thì có hình kangaroo với lại là con đà điểu. Phải con đà điểu không ta, hay là một cái con gì đó không nhớ tên. Nói chung là hai con này đặc trưng của bên này. Hôm nào đi sở thú mình quay cho mọi người coi nha. Đâu vậy bà ơi? Lên trên này, lên trên này. Tính tin bao nhiêu tiền? Tiền 2 đồng 3 đây nè. Tụi mình vừa mới đi hệ thống tàu Light Rail ở khu vực chợ cá để lên tới khu vực tên là Capital Square. Và từ Capital Square này tụi mình sẽ đổi qua cái Light Rail ở trạm tên là Chinatown. Hai cái light tàu này nó cắt nhau hình vuông góc của mọi người cho nên là phải đổi light tàu ha. Khi mà đi Light Rail thì lúc lên mọi người sẽ táp một lần, sau đó lúc xuống cũng táp một lần nữa, giống như là đi bus gì đó. Nhưng mà mấy cái chỗ táp của những cái Light Rail này thường nó là những cái cột rất là nhỏ cho nên là mọi người nhớ chú ý nha. Nhớ là phải lên là táp nha mọi người, tại vì không táp mà người ta phát hiện ra là phạt $200 Úc lần nha. Khu này gọi là khu Haymarket ha mọi người. Nó là cái khu mà có Chinatown đó. Cho nên ở đây nó có rất là nhiều những cái hàng quán bán thuốc nè, rồi 7-Eleven nè, Milsha là cái hãng trà sữa của Trung Quốc đó, với lại là Cha Panda luôn, Starbucks luôn. Nói chung là những cái hiệu quen thuộc mà sáng giờ tụi mình không thấy ở những cái khu vực khác của thành phố Sydney thì nó tập trung hết về đây luôn. Lúc nãy thì mình có hỏi bé subscriber là cái cách tính tiền của những cái phương tiện công cộng ở bên này như thế nào. Tại vì sáng giờ tụi mình bị bối rối. Mình có nói với mọi người là cái chuyến đầu tiên khi tụi mình táp vào xe bus nó trừ mình khoảng đâu đó 2.31 đô Úc. Sau đó chuyến thứ hai thì nó không trừ tiền. Bé đó mới nói là nó sẽ tính từ cái thời điểm mà mọi người táp cái chuyến đầu tiên, rồi mọi người đi trong cái khoảng thời gian đâu đó khoảng 1 tiếng rưỡi hay là 2 tiếng gì đó, thì nó sẽ không có tính tiền bus và cả những cái phương tiện công cộng khác ở thành phố Sydney này luôn. Những cái chuyến sau nó sẽ không đồng hết. Thì bây giờ tụi mình sẽ thử lại với cái phương tiện Light Rail này. Tụi mình táp vô Light Rail hồi nãy là cái chuyến ở đằng chợ cá là khoảng đâu đó 5 giờ 15. Bây giờ thì để coi 1 tiếng rưỡi sau hoặc là 2 tiếng sau tụi mình quay lại những cái phương tiện công cộng khác thì nó có trừ tiền tụi mình hay không ha. Đặc biệt là bây giờ cái chuyến từ đây ra ngoài Circular Quay nè, hy vọng là nó cũng sẽ không đồng giống như cái chuyến bus sáng nay. Rồi tram đang lên mọi người ơi. Sát mí luôn nha trời.
sát lúm luôn á. Một cú táp không đồng. Yeah. Tụi mình đã ra khỏi Light Rail và đây là cái trạm tàu với lại cái trạm ferry, nó giao với nhau hết tất cả các phương tiện ở đây luôn mọi người ha. Và như mình dự đoán lúc nãy thì tụi mình táp ra vẫn là không đồng. Bữa nay không có cái tàu nào trắng ở Harbour Bridge hết. Finally cũng thấy nó rồi. Trời ơi mọi người ơi, cuối cùng mình cũng đã được nằm Thài Lai ở ngay chỗ bờ vịnh để nhìn thấy nhà hát con sò Opera House của Úc. Quá trời đã rồi. Đây là ước mơ nằm xà lai vậy nào mọi người. Đó. Thấy ở trên mạng người ta nằm xà lai chụp mấy cái hình đẹp lắm mà sao mình ra đây mình chụp thấy nó kỳ lắm mọi người ơi. Buổi tối chụp hình cũng hơi khó nha. Hình như đây chưa phải là cái mùa Australia Vivic hay gì đó, hình như là tháng 5. Mọi người ra đây sẽ thấy mấy cái đèn led nó chiếu ở trên cái cánh buồm này luôn nè. Thời điểm này mình đi thì trắng nhách thôi mọi người ạ. Ngày mai chắc phải vòng lại để chụp được nhiều cái kiểu ảnh đẹp hơn ở chỗ cái Opera House này. Mê quá. Cuối cùng cũng tới được đây. Hồi nhỏ hay nhìn thấy mấy cái quà tặng có cái này lắm mọi người. Hình như đây là một trong những cái kiến trúc du lịch đầu tiên trên thế giới mà mình thấy ở trên cái hình móc khóa đó. Ba mình đem về, cái này là cái đầu tiên mình thấy nè. Mê tới giờ luôn á, mấy chục năm trời. Ước mơ mới thành sự thật nè. Ôi, nó ánh cái nhà hát xuống dưới biển nè mọi người. Lấp la lấp lánh luôn. Quá đã ha. Rồi cũng coi quá đã chuyến này rồi. Đó, xà lai ở đây thôi. Quá đã. Ở phía đối diện với Opera House là cầu cảng Harbour Bridge ha mọi người. Ước mơ thành sự thật luôn. Nè xà lai ở Harbour Bridge. Ý đây nè, hai bên luôn nè. Rồi đã chưa, đã chưa. Ngày mai tụi mình sẽ vòng lại kiếm mấy cái góc đẹp hơn nha. Tụi mình đang lên gần hơn với cái khu vực nhà hát con sò. Lại gần thì thấy cái bề mặt của nó không có láng như mình nghĩ mọi người. Hồi đó tưởng là nó giống như là nó căng nguyên cái miếng vải cánh buồm kiểu vậy á, hoặc là người ta trét xi măng hết luôn. Nhưng mà lại gần mới thấy hình như là người ta lát những cái thanh gạch lát lại với nhau. Nhìn gần thì sẽ thấy nó có những cái ron gạch đó mọi người. Bấy lâu nay mình cứ tưởng là nguyên cái này là cái nhà hát, nhưng không. Cánh buồm đầu tiên này là nhà hàng nha mọi người. Wow, sang trọng ghê. Bạn mình đã đụng lên được cái cánh buồm, giờ tới lượt mình. Nè mọi người thấy không, nó ốp mấy cái viên gạch tại với nhau nè. Sẽ thấy được cái đường ron của gạch ở đây. Và buổi tối người ta có chiếu đèn lên trên đây cho nó rực sáng ở cái vùng vịnh này luôn. Chắc cũng có nhiều người bất ngờ giống như mình đó mọi người. Lên tới đây là rào liền cái máy coi nó làm bằng gì nè. Dưới đây là cái đường đi vô những cái khu vực diễn nè mọi người. Đó, mình đang bị tách biệt bởi một cái lớp kính ở ngoài này. Bất ngờ chưa? Không có được vô mọi người ơi. Sao có người trọng vậy ta, người ta vô đường nào hả? Rồi bây giờ tụi mình đi về. Mai vòng ra, hy vọng ngày mai không mưa nha. Hồi sáng này đã mưa rồi, trời xấu rồi cho nên không ra đây. Tối ra thì chụp hình không có đẹp. Mai sáng mà mưa nữa là coi như nghỉ ra luôn. Là buồn lắm luôn á. Mấy ngày tới mà nó cứ âm mưu kiểu này hoài là không bao giờ có cái cảnh buổi sáng ở ngoài để được luôn á. Bây giờ là tối ngày cuối cùng mà cái hệ thống siêu thị nó có mở cửa, cho nên là tụi mình phải đi siêu thị mua đồ để chuẩn bị cho những cái buổi tối hoặc là buổi trưa nào đó mà ra đường không có đồ ăn. Mai là ngày Chủ nhật với lại ngày tới là ngày thứ Hai
là họ sẽ đóng cửa để ăn lễ phục sinh. Trời đất ơi, lần này đi qua giống như đi qua mùa Tết ở Việt Nam vậy đó mọi người, lo lắng vô cùng. Và đây là cái quầy thịt bò ở trong siêu thị tên là Khô, không biết mình đọc đúng không, bán quá trời thịt bò luôn nè. Giờ này người ta đang giảm giá các cái loại steak này rất nhiều luôn, giá nó dao động đâu đó từ khoảng 9 cho tới khoảng 20 mấy đồng á, tùy theo mọi người mua ha. Tụi mình đã chọn cái loại sản phẩm này đây, sandwich steak. Cái này thì nó đang giảm giá còn có 11 đô cho 400 gram thịt với những cái lát mỏng mỏng như thế này. Bây giờ tụi mình chỉ có thể lựa được những miếng nào mỏng mỏng cho dễ nấu thôi, chứ mấy miếng dày là bó tay. Trời ơi, nhìn cái thịt bò này muốn mua ghê luôn á, nhưng mà nó dày quá thì sẽ không nấu được. Cỡ đâu đó 15 đồng rưỡi mọi người. Trời ơi, nhìn thịt bò đã quá. Đây là thịt bò sắc kiểu lúc lắc nè mọi người, cũng cỡ 12-13 đô gì đó một hộp này ha. Trời đất ơi, như lượm được vàng vậy nè mọi người. Phở bò 8 đô cho một bát 5 bịch này. Họ có dạng hộp luôn mọi người ạ. Cái này đang giảm giá 2 đô. Bạn mình chịu hết nổi thiếu tương ớt rồi mọi người, phải đi mua liền. Đây, một chai tương ớt sản xuất ở Australia. Để tôi coi ngày mai khui ra cái vị nó làm sao nha. 4 đô. Chúc may mắn. Chúc bạn mình may mắn nha. Đi mới có mấy ngày mà thèm tương ớt liền rồi, sao kỳ vậy trời. Thiếu cái gì đó cay cay hả. Đây là khu vực trứng gà nha mọi người. Giá cũng khá là đắt á. Một hộp dao động đâu đó khoảng 5 cho tới 7-8 đồng. Gần cả 100.000 cho một cái hộp trứng dĩ 10 tới 12 cái ha. Đây là cái loại rẻ nhất mà mình thấy luôn nè, 5 đồng 7 cho 12 cái. Đây là hàng trái cây, quả mọng, dâu, rồi blueberry, raspberry, đồ quá trời nè mọi người. Mình nghe đồn là bên đây bán rẻ lắm nhưng mà đâu có đâu to. Cũng 5, 6, 7, 8 đồng không hà. Một hộp dâu như thế này thì đang giảm giá là 5 đồng ha mọi người. Còn đây là blackberry, giá là 4 đồng 4. Đây là raspberry, 5 đồng 5. Đây là một hộp blueberry, cũng là 5 đồng 5 luôn. Ở đây có một cái hộp tôm nè mọi người, cỡ 150 gram, giá là 5 đồng 58. Còn đây là một hộp gà sống, có ướp sẵn sốt mật ong, giá giảm là 6 đồng 17. Đây là một hộp salad hải sản, có yaourt hay là sốt mayonnaise gì đó, giá giảm là 5 đồng 05. Đây là dòng sản phẩm rẻ nhất nãy giờ mình thấy. Một bịch cà rốt 1 kg nha mọi người, giá 1 đồng. Dưa leo 250 gram, giá là 3 đồng. Trái bơ duy nhất còn lại trên cái quầy này, giá là 90 cent. Bên đây là cà chua 200 gram, giá là 3 đồng. Nguyên một con gà nha mọi người, con gà quay, giá là 13 đồng rưỡi. Chúng mình đã đi siêu thị xong. Đây là cái giỏ của chúng mình hôm nay. Buồn ngủ quá rồi. Lần này đi Úc á, thì mình cũng đi với bạn mình. Tuy nhiên á, là do bạn mình chốt cái lịch trình sau cho nên là mua vé máy bay khác với mình để cho nó rẻ hơn ha mọi người. Mình thì bay từ thành phố Hồ Chí Minh qua Sydney, bay thẳng luôn, mất khoảng đâu đó 8 đến 9 tiếng. Còn bạn mình á, thì bay từ thành phố Hồ Chí Minh qua Singapore. Sau đó thì từ Singapore bạn mình mới bay qua Sydney. Thì cái chuyến của bạn mình khởi hành đi Singapore là đâu đó khoảng 9 giờ sáng. Sau đó qua tới bển là 12 giờ. Rồi bạn mình ở bên đó chơi cho tới tối muộn luôn. Rồi 2 giờ sáng của ngày hôm nay bạn mình mới bay qua Sydney. Chuyến bay của bạn mình thì đáp sau mình 4 tiếng đồng hồ lận. Bay thẳng á, thì mọi người có thể tìm cái chuyến bay của Vietjet giống như mình ngày hôm nay. Còn bay nói chuyến giống như bạn mình á, thì có thể tìm cái hãng tên là Scoot hay là Scott gì đó. Mình không biết là mình có đọc đúng hay không. Và còn một hãng nữa cũng bay tới Úc nữa, hình như là Jetstar. Thì có 3 hãng đó đó, mọi người cứ kiểm tra ha. Cái chuyến này mình dự định đi đó là từ khoảng đâu đó tháng 10, tháng 11 năm ngoái. Tại vì mình đã xin được visa từ tháng 6 của năm ngoái rồi mọi người. Và cái visa mà mình có được đó là visa du lịch multiple, tức là mình có thể nhập cảnh Úc nhiều lần trong khoảng thời gian 1 năm. Thì visa của mình xin tháng 6 năm ngoái thì sẽ hết hạn vào tháng 6 năm nay. Thành ra là trong giai đoạn từ tháng 4 tới tháng 6 này mà mình muốn đi nữa thì mình sẽ không cần xin visa.
Còn nếu như sau tháng 6 mình đi nữa thì mình sẽ phải xin visa ha. Bạn mình thì xin visa sau mình cũng được visa multiple 1 năm luôn, mà nó là từ tháng 2 của năm 2026 đến tháng 2 của năm 2027. Thành ra là bạn mình muốn đi nữa thì lợi hơn. Ban đầu thì mình định đi cái chuyến này là chuyến mùa xuân cơ, tức là mình đi tháng 10, tháng 11 để qua đây có thể ngắm được hoa phượng tím. Nhưng mà sau đó thì bạn mình ban đầu nói là không đi, nhưng mà sau cùng thì lại quyết định là đi. Thành ra là mình phải dời nó qua tận tháng 4 của năm nay. Thì bây giờ đang là mùa thu ở nước Úc nha mọi người. Nước Úc thì nằm ở Nam bán cầu, cho nên là thời tiết nó trái ngược hoàn toàn so với những cái đất nước ở Bắc bán cầu luôn ha. Ví dụ như khi chúng ta đang là mùa hè thì ở bên đây sẽ là mùa đông. Tức là thời điểm mùa đông của bên này là khoảng tháng 6, tháng 7, tháng 8 gì đó. Còn bây giờ đang là tháng 3, tháng 4, tháng 5 thì nó sẽ là mùa thu. Mọi người đi mùa xuân thì nó sẽ là cỡ đâu đó tháng 10, tháng 11, tháng 12 ha. Đó, kiểu vậy. Nếu như mọi người có muốn đi Úc thì nhớ kiểm tra thời tiết, và nhớ cái quy luật của nó là sẽ đảo ngược lại so với thời tiết ở trên Bắc bán cầu ha. Sẵn đang nhắc tới visa du lịch Úc thì nếu như mọi người có muốn biết cái cách mà mình đã tự xin cái visa du lịch Úc này như thế nào á, thì mọi người có thể kéo xuống cái phần mô tả của video này, mình sẽ để một cái đường link bài viết ở trên cái blog du lịch của mình, chia sẻ với mọi người tất tần tật từ A tới Z những cái kinh nghiệm của mình trong cái quá trình xin visa du lịch Úc ha. Trước chuyến đi này á mọi người thì mình nghĩ là nhập cảnh vào Úc sẽ rất là khó. Người ta sẽ hỏi mình rất là hóc búa, kiểm tra số tiền mình đem theo, hỏi lịch trình mình các thứ. Nhưng không mọi người, vô một cái người ta scan cái passport của mình, người ta không thèm hỏi một cái gì luôn mọi người. Trước khi mình đi á, là mình đã in vé máy bay 2 chiều nè, rồi khách sạn nè, vé tàu mà mình di chuyển từ Sydney qua Melbourne nè, rồi những cái vé dịch vụ mà mình đã đặt nè, rồi bảo hiểm du lịch nữa, mình in ra hết luôn, mình để sẵn cái file cứng luôn. Có gì họ hỏi là mình đưa ra liền. Nhưng mà họ không hỏi gì hết trơn mọi người ơi. Thành ra là bạn nào có đi thì cũng đừng căng thẳng giống mình lúc mà chưa có nhập cảnh nha. In thì mọi người vẫn cứ in ra đi, tại vì có thể có trường hợp họ kiểm, trường hợp họ không. Họ có kiểm thì mình đưa ra cho nó nhanh mọi người ha, khỏi cần ấp úng mất thời gian chi cho nó mắc công. Rồi cái bước chuẩn bị hành lý cũng vậy nữa, mình nghĩ là họ sẽ kiểm tra rất gắt. Mình đi lau từng cái đôi giày mà nó dính đất á mọi người, mình lau sạch bách luôn. Ở trên máy bay lúc nãy mình cũng có nghe họ thông báo là nếu như mà những đôi giày của mọi người có dính đất từ những cái nông trại, ví dụ như mọi người có ra ruộng hoặc là đi vô chuồng động vật gì đó mà dính đất ở dưới giày á, thì mọi người cũng phải khai báo nha. Tại vì họ sợ ảnh hưởng tới cái môi trường sinh thái đặc trưng của nước Úc ở bên này. Thành ra là nếu như mọi người có rơi vào những cái trường hợp đó thì nhớ khai báo. Khi mà mọi người ở trên máy bay á, thì mọi người nhớ tranh thủ điền cái tờ khai của họ nha mọi người. Cái tờ khai này trước lúc mình đi á, thì mình cũng khá là sợ, tại vì ở trên nó có rất là nhiều mục khác nhau mà mọi người nhiều khi sẽ bị hơi bối rối về cái việc là có nên khai hay là không. Ví dụ như trường hợp của mình đó là mình đem những cái thuốc uống, ví dụ như là thuốc cảm nè, thuốc ho nè, rồi cao dán Salonpas đồ này nọ đó, thì mình sẽ khai ở cái mục đầu tiên, tại vì nó có cái phần là medicine, thì mình sẽ tích yes vào trong cái phần đó, rồi mình gạch chân cái chữ medicine. Sau đó thì mình để thêm một cái dấu ngoặc là personal use, tức là dành cho mục đích cá nhân. Nếu như mọi người có đem theo mì gói hoặc là cà phê bột để pha uống á, thì mọi người nhìn trong cái danh mục xem cái mục nào mà nó liên quan tới thực phẩm á, và cái thực phẩm nào liên quan gần nhất tới những cái gói mì, những cái gói cà phê của mọi người, thì mọi người gạch chân cái loại đó, rồi mọi người mở ngoặc là personal use chẳng hạn, rồi đánh cái chữ yes ở cái bên để khai báo cho người ta biết là mình có đem những cái mặt hàng đó. Trường hợp mà người ta không có cho đem những cái thực phẩm đó vô nước Úc á, thì người ta tịch thu của mình và người ta cho mình đi. Còn trong trường hợp mà mọi người đem theo mà mọi người không khai báo, người ta phát hiện ra thì người ta sẽ phạt mọi người rất là nặng nha, và có thể là sẽ hủy visa và bắt mọi người quay đầu luôn. Mọi người có bất kỳ một cái phần nào mà cảm thấy hơi bị confused, hơi bị bối rối á, thì mọi người cứ tích vào cái mục yes cho mình, đừng bao giờ đánh no hết. Chuyến bay đi Úc lần này là một trong những cái chuyến bay mà mình trải nghiệm cái sự khác biệt trong cái quy trình mà người ta cho mình lên máy bay, cũng như là quy trình rời khỏi máy bay. Đầu tiên là về cái quy trình mà lên máy bay á, thì nói chung á là vẫn vô check in vé bình thường nè, kiểm tra an ninh soi chiếu, xuất cảnh bình thường hết. Nhưng mà tới khi mọi người tới cái cổng của cái chuyến bay đi Úc này á, thì sẽ có thêm một cái quy trình đặc biệt, đó là người ta sẽ bày một cái bàn ngay trước cái cổng. Ở đó người ta sẽ kiểm tra xem là mọi người có đem nước hay không nha. Họ chỉ cấm nước thôi nha mọi người, đồ ăn vẫn được đem vào. Mình vẫn đem bánh mì, bánh trái lên máy bay mình ăn bình thường, không có vấn đề gì hết. Họ chỉ kiểm tra nước thôi. Cho nên nếu như mọi người có cái chai nước á, thì mọi người có thể đổ hết nước ra, rồi mọi người đem cái chai không xuống cái khu vực chờ ở bên dưới. Ở chỗ cái cổng mình đi ngày hôm qua là cổng số 17 á, thì nó vẫn có cái cây nước ở bên dưới cái khu vực chờ. Thành ra là mình đem cái chai không xuống dưới mình hứng nước uống vẫn được nha mọi người.
Họ chỉ cấm đúng ở cái đoạn là mọi người đi từ trên cái khu vực sân bay xuống cái khu vực cổng chờ thôi. Tất cả các loại nước đều không được đem vào. Cái điều đặc biệt tiếp theo á, là ở cái phần này nè, người ta sẽ cấm chúng ta đem bất kỳ một cái loại đồ ăn nào từ trên máy bay xuống cái khu vực nhập cảnh của Úc. Cho nên là khi có đồ ăn ở trên máy bay á, thì một là mọi người cố gắng ăn cho hết, hai là mọi người hãy để lại, đừng đem theo ra khỏi máy bay. Chú ý cái này nha, người ta làm rất gắt cái việc này luôn, và người ta nhắc đi nhắc lại rất là nhiều lần trước khi mọi người xuống máy bay luôn á. Khi mà máy bay đáp xuống thì mình sẽ đi theo những cái bản chỉ dẫn để vào trong cái khu vực nhập cảnh trước. Ở cái khu vực nhập cảnh này thì mọi người chỉ cần đưa cái passport với lại cái tờ khai của mọi người cho người ta coi. Người ta sẽ tự động kiểm tra hết trên hệ thống xem là mọi người có visa loại nào, là người ta cho mọi người qua. Cái bước này kiểm tra rất nhanh nha mọi người. Sau đó thì mọi người sẽ đi qua cái khu vực lấy hành lý. Lấy hành lý xong rồi á, thì mọi người mới tới cái bước là chọn cái cửa để đi ra. Ở cái bước chọn cái cửa này thì mọi người phải chú ý là nó có hai cái cửa. Một cái cửa là dán cái bảng màu xanh lá cây là nothing to declare, tức là không có gì để khai báo cả. Thì cái cửa này sẽ dành cho cái trường hợp mà mọi người tick no hết ở trên cái tờ khai của mọi người ha. Còn nếu như mà mọi người có chọn bất kỳ một mục nào là yes, giống như trường hợp của mình ngày hôm nay là cái mục đầu tiên có medicine đó, thì mình sẽ tìm tới cái cổng có cái bảng màu đỏ với cái chữ declare siêu bự luôn, tức là phải khai báo. Thì ở cái bước này mọi người cứ vô thôi, nhân viên họ sẽ hướng dẫn mọi người. Người ta sẽ nhìn vô cái tờ khai báo của mọi người á, xem là mọi người đã chọn những cái mục yes nào thì họ sẽ phân loại mọi người những cái lối đi khác nhau. Trường hợp của mình ngày hôm nay khi mà mình tick yes vào cái medicine thì họ cho mình đi cái line số 1. Khi mà đi đến cuối cái line á, thì sẽ có một bạn nhân viên ở đó, bạn cầm tờ giấy bạn nhìn một lần nữa và bạn hỏi mình là bạn đem medicine đúng không? Thì mình say yes, rồi bạn cho mình qua luôn mọi người. Bạn chỉ thẳng mình ra cái cổng exit luôn, không có cần phải đi kiểm tra hành lý gì hết trơn á. Mình thấy có rất là nhiều cô chú người Việt Nam, người Trung Quốc đem rất là nhiều những cái kiện hành lý to và họ khai báo rất là nhiều cái mục yes ở trên cái tờ khai á, thì họ sẽ được đưa qua một cái đường khác, và qua cái đường đó thì họ sẽ phải mở vali với lại những cái kiện hàng đó ra kiểm tra xem những cái thực phẩm ở bên trong đó có phù hợp để vào Australia hay không. Nếu như mà không phù hợp á, thì họ sẽ tịch thu rồi họ cho mình đi thôi, không có vấn đề gì hết. Cho nên là mọi người nhớ khai báo một cách thật là trung thực nha. Cái nào mà mọi người cảm thấy là không có chắc á, thì mọi người cứ đánh vào cái mục yes cho mình. Sau khi nhập cảnh thành công và ra cái khu vực sảnh đến của sân bay quốc tế Sydney này á, thì mọi người sẽ thấy rất là nhiều những cái hàng người ta bán sim nha. Ở đây là người ta bán sim vật lý á mọi người, chứ không phải là eSIM đâu. Và những cái giá của những cái nhà mạng ở đây mình thấy khá là đắt luôn nha mọi người. Nó rất đắt luôn á. Thành ra là trước khi mọi người bay đến Úc á, thì mọi người có thể mua trước những cái eSIM để cài đặt vô máy trước. Tới đây thì mọi người chỉ cần bật lên để xài thôi. Chuyến đi Úc lần này á, thì mình sử dụng cái eSIM đến từ Holafly. Cái eSIM lần này mình mua á, thì cái dung lượng của nó là unlimited cho toàn bộ 13 ngày khi mình ở Úc luôn ha mọi người. Vừa đáp xuống và mình mở lên mình sử dụng thì thấy mạng khá là ok nha. Mình có mở thử cái clip YouTube để mình coi luôn và load rất là nhanh luôn nha mọi người. Mọi người có thể kéo xuống phần mô tả hoặc là phần bình luận ghim ở bên dưới. Mình sẽ để cái đường link để cho mọi người có thể đặt cái sim này. Nếu như có đặt thì có thể nhập cái code mà mình đang để ở đây để có thể nhận thêm giảm giá từ Holafly ha. Có một cái này á, là nhập cảnh Úc người ta không còn đóng dấu vào passport nữa nha mọi người. Không có bất kỳ một cái dấu nào luôn nha. Thành ra là mình không có xin được cái mộc để một là làm kỷ niệm, hai là làm kiểu giống như là record, kiểu giống như là cái gì, lưu lại cái chứng cứ là mình đã đi du lịch Úc đó mọi người, để có gì mình apply cho những cái visa khác, ví dụ như là visa Hàn chẳng hạn, thì là không có cái dấu đó luôn. Thành ra là mọi người có đi Úc thì nhớ giữ lại cái boarding pass, cái chuyến bay từ Việt Nam qua với lại là cái chuyến bay từ Úc về. Mọi người giữ cái boarding pass đó lại, có gì có cái chứng cứ để chúng ta sử dụng để đi xin những cái loại visa khác. Mình có đọc qua cái visa Hàn đó thì họ chấp nhận cái việc là sử dụng boarding pass cũng được, hoặc là những cái ảnh chụp trong quá trình mình đi du lịch ở Úc cũng được luôn. Nhưng mà mình vẫn rất là chấp niệm với cái việc là có một cái dấu mộc ở trong cái cuốn passport của mình là đã nhập cảnh Úc. Từ sân bay Sydney thì có rất là nhiều cách để mọi người có thể đi về trong trung tâm thành phố. Sau đây thì mình sẽ lần lượt review những cái cách đó cho mọi người ha. Đầu tiên thì chúng ta có thể sử dụng hệ thống tàu điện đi từ sân bay Sydney về trong trung tâm thành phố. Để mình chỉ cho mọi người cách đi. Từ cái sảnh đến thì mọi người hãy quẹo qua bên khu vực tay phải này nè. Sau đó thì đi theo cái bảng chỉ dẫn. Và cách dễ nhất là mọi người hãy tìm cái biểu tượng có cái chữ T màu cam để mọi người có thể đi nha. Chữ T màu cam đó có nghĩa là train đó ha mọi người. Nó sẽ dẫn mọi người ra khỏi cái terminal, sau đó đi xuống lòng đất khoảng đâu đó 2-3 tầng thì sẽ đến được cái trạm tàu. Và ở trạm tàu này thì mọi người sẽ có hai cách để có thể đi được tàu. Cách thứ nhất rất là tiện luôn, mình thấy người ta để rất là nhiều những cái bảng thông báo. Đó chính là mọi người có thể sử dụng cái thẻ tín dụng mà có Visa, Mastercard. Nói chung là các cái hình thức thanh toán quốc tế để mọi người có thể tap vào cổng và đi ha. Hoặc là mọi người có thể sử dụng cái hình thức thanh toán điện tử trên cái hệ điều hành mà mọi người đang dùng
Đối với trường hợp của mình thì mình sử dụng iPhone thì mình có thể sử dụng Apple Pay để đi được cái này luôn nha. Với cái hình thức số 1 này á, thì mình thấy rất là tiện luôn nha. Nhưng mà bị cái mình suy nghĩ lại thì mình thấy có vẻ là nó sẽ khó để cho mình có thể quản lý được cái số tiền mà mình chi tiêu cho cái việc đi lại. Tại vì mình cứ tap rồi mình đi, mình cứ tap rồi mình đi. Và giao dịch thì nó cứ chạy lẫn với những cái giao dịch mà mình sẽ sử dụng để mua đồ ăn, thức uống khác. Thành ra là mình nghĩ là nó sẽ rất là khó quản lý. Và mỗi lần tap như vậy á, khi mà sử dụng cái thẻ thanh toán quốc tế của Việt Nam á, thì sẽ lại bị trừ thêm một cái khoản phí thanh toán quốc tế nữa. Với cái phí mà mọi người phải trả cho cái khoản thanh toán quốc tế này á, thì nó sẽ tùy thuộc vào cái loại thẻ mà mọi người đang sử dụng và cái ngân hàng mà mọi người đang sử dụng luôn nha. Thành ra là nếu như mọi người có sử dụng thẻ ở nước ngoài thì nên kiểm tra lại với ngân hàng xem là bị trừ bao nhiêu % chẳng hạn. Cách thứ hai á, là mọi người có thể mua cái thẻ Opan này ngay ở dưới cái trạm tàu luôn. Ở dưới cái trạm tàu của cái trạm sân bay này thì mọi người sẽ thấy nó có một cái quầy rất là to luôn, nó để cái chữ Opan đó, thì mọi người có thể vào mua. Trước khi mua thẻ thì mọi người chú ý một vài cái thông tin sau đây nha. Thứ nhất á, là cái thẻ này thì nó hoàn toàn miễn phí. Tuy nhiên là khi mọi người mua thẻ lần đầu á, thì người ta sẽ yêu cầu mọi người là phải nạp vào trong đó 40 đô la Úc ha mọi người. Tức là khoảng đâu đó 800.000 tiền Việt Nam nha. Và khi mọi người thanh toán 40 đô la để mua cái thẻ này á, thì họ chỉ cho phép mọi người trả bằng thẻ nha, không có trả tiền mặt được nha mọi người. Lúc nãy khi xuống dưới mua á, thì mình đã sử dụng Apple Pay để trả tiền ha, rất là nhanh chóng luôn. Và với cái số tiền ở trong cái thẻ Opan như vậy á, thì mọi người có thể sử dụng để đi tàu điện nè, đi phà nè, đi xe bus nè, rồi đi các cái phương tiện công cộng khác. Mình mới kiểm tra thử cái phạm vi sử dụng của cái thẻ Opan này sẽ bao gồm những cái vùng nào, thì mình đã nhận được câu trả lời là sử dụng được ở Sydney nè, The Blue Mountain nè, Central Coast, Hunter, Illawarra và Southern Highland. Những cái vùng và thành phố mà mình vừa đọc lúc nãy hình như nó thuộc bang New South Wales, viết tắt là NSW, và nó nằm ở trên cái thẻ này luôn nè mọi người. Thành ra là khi chúng ta du lịch đến thành phố Melbourne thuộc bang Victoria thì sẽ không có sử dụng được cái thẻ Opan này ha mọi người. Và sẵn đang nói về cái chủ đề sử dụng những cái thẻ này thì trong cái giai đoạn mình đi này nè mọi người, từ ngày 31 tháng 3 cho tới ngày 30 tháng 4 thì khi mà mình du lịch xuống Melbourne á, thay vì mình phải mua cái thẻ Mickey, tức là cái loại thẻ sử dụng được ở bên dưới đó đó, thì mình không cần mua luôn. Tại vì tất cả những cái phương tiện công cộng trong cái giai đoạn mà mình vừa nói lúc nãy thì nó sẽ free mọi người ạ. Thành ra là vài ngày nữa khi mà mình xuống Melbourne thì mình sẽ thử review cho mọi người xem cái trải nghiệm đi những cái phương tiện công cộng miễn phí ở bên dưới đó là như thế nào ha. Mọi người nhớ chờ đón những cái tập ở Melbourne luôn nha. Có một cái bất tiện của cái thẻ Opan này là những cái tiền mà dư ở trong cái thẻ này á mọi người, thì không có thể nào rút ra ngoài được nha mọi người. Cho nên là nếu như mà tiền nằm trong cái thẻ này thì nó sẽ nằm luôn ở trong cái thẻ này nha mọi người. Mà được cái là hình như cái thẻ này nó không có hết hạn hay sao đó, cho nên là mọi người có thể giữ lại cái thẻ này để lần sau đi du lịch tới Úc thì chúng ta sử dụng tiếp. Hoặc là mọi người có thể cho bạn bè hoặc là người thân của mình á, những ai sắp đi du lịch Úc á, mượn đi xài cũng được, khỏi mua lại chi cho nó mắc công ha. Cái thẻ Opan này thì được một cái là khi mọi người mua xong á, mọi người có thể download cái app tên là Opan Tourist để cài vô trong điện thoại của mọi người. Rồi mọi người lật mặt sau của cái thẻ á, để nhập cái số thẻ cũng như là cái số security code vô, thì mọi người sẽ thấy được số dư với lại những cái giao dịch trên cái thẻ này ở trong cái app điện thoại đó luôn ha. Khi mọi người cài cái thẻ này lần đầu tiên vô cái máy của mọi người á, thì mọi người sẽ thấy cái số dư là 0 đô la. Thì lúc này đừng có hoảng nha. Khi mọi người thực hiện cái giao dịch đầu tiên trên cái thẻ này rồi thì nó sẽ hiển thị cái số dư trừ từ cái số 40 đô la lúc nãy. Sau khi đã mua được cái thẻ Opan rồi, hoặc là đã có sẵn thẻ thanh toán quốc tế ở trong tay rồi, thì mọi người có thể tap vào cổng và đi tàu từ sân bay vào trong trung tâm thành phố. Tuy nhiên là chờ khoảng chừng là 2 giây, mọi người nghe cái thông tin này rồi hãy tap nha. Đó chính là khi mọi người đi tàu điện từ cái trạm sân bay quốc tế hoặc là sân bay nội địa của Sydney vào trong trung tâm thành phố, thì mọi người sẽ phải trả một cái loại phí gọi là phí tàu vào sân bay. Và cái phí này nó lên tới 18 đô Úc lần nha mọi người nha. Rất là mắc luôn á. Và với cái khoản phí này thì mình thấy nó rất là kỳ và vô lý luôn. Tự nhiên cái đi tàu điện từ sân bay vô trung tâm thành phố cái bị trả thêm 18 đô. Trong khi với cái lộ trình đó thì thật ra chúng ta chỉ cần trả khoảng đâu đó 3 cho tới 4 đô Úc thôi đó mọi người. Thành ra là trước khi mà mọi người tap cái thẻ để đi tàu thì nhớ cân nhắc trước cái vụ 18 đô này nha. Vậy thì làm cách nào để chúng ta có thể tiết kiệm được 18 đô này? Quá dễ luôn mọi người, để mình chỉ cho mọi người cách này nha. Với cách này thì chúng ta sẽ kết hợp hai loại phương tiện, một là xe bus, hai là tàu điện. Bây giờ thì để mình chỉ cho mọi người cách tìm cái trạm xe bus cho cái chặng đi đầu tiên ha. Từ sảnh đến thì mọi người hãy quẹo qua bên tay phải. Đến nhà hàng McDonald's này rồi thì đi ra phía ngoài ha. Đi ra khu vực ngoài này rồi thì mọi người sẽ thấy một cái hàng dài, rất là nhiều người đứng xếp hàng ở cái line phía bên kia. Đó chính là line để mọi người có thể bắt xe bus. Cũng khá là dễ để định vị đó mọi người, tại vì sẽ có rất là nhiều người đứng ở bên đây đón bus.
Mình sẽ để hai cái định vị của điểm đi cũng như là điểm đến để cho mọi người có thể ping ở trên bản đồ và chuẩn bị cái lộ trình ha. Bên kia là cái cổng ra lúc nãy từ trong terminal ha mọi người. Còn bên đây sẽ là cái trạm xe bus nè. Cái trạm mà mình đang đứng ở đây nó tên là Sydney Airport Terminal 1 International ha mọi người. Và chúng ta sẽ đón cái bus số 420. Ở cái trạm xe bus này á, thì mọi người sẽ thấy nó có tới 4 chuyến xe. Chuyến 420 về Burwood, chuyến 420 về Mascot Station và 2 chuyến N20. Hình như là 2 chuyến N20 đó chính là cái chuyến 420 mà chạy vào buổi tối đó mọi người ha. Mình sẽ để cái khung giờ chạy của cái chuyến xe bus này ở bên dưới phần mô tả của video. Mọi người có thể click vào cái đường link để coi nha. Ở đây mọi người có thể thấy này, nó có 2 chuyến 420 đến cùng một lúc luôn. Chuyến màu xanh dương này sẽ về cái trạm tên là Burwood. Còn chuyến màu đỏ bên này sẽ là về cái trạm Mascot Station. Và chúng ta sẽ đi cái chuyến màu đỏ này ha mọi người. Đây là cái trạm tàu ở sân bay ha mọi người. Hồi nãy tụi mình đã bỏ cái trạm tàu này để đi xe bus dầu ở bên đây tới trạm Mascot. Từ trạm này thì mình sẽ đi tàu về trạm Central hoặc là trạm Town Hall. Sau đó thì mình sẽ đổi qua một cái line màu xanh dương đến với trạm King Cross là sẽ tới khách sạn của tụi mình. Trời ơi mọi người ơi, thấy xa xa không? Sau lưng của nhà hát Con Sò. Còn bên đây là cầu cảng Harbour Bridge. Phía bên tay trái của mình là CBD của Sydney. Và đây chính là view của cái phòng của mình. Ây da té. Đó là cánh cửa sổ mà hồi nãy mình mới cho mọi người coi cái view. Bên đây là một cái giường đôi nè. Trong kia là lối ra vào với lại là toilet. Bên đây là khu vực bàn làm việc ha, có tủ lạnh nè, với lại là có bàn ủi luôn, máy đun nước luôn. Khách sạn này tụi mình đặt thì đâu đó cỡ 2,5 triệu cho một đêm nha mọi người. Khách sạn ở Sydney mùa này sao mà nó mắc ghê. Đây là cái khách sạn rẻ nhất mà mình có thể tìm được rồi. Nó tên là Ibis. Mình sẽ để tên ở bên dưới phần mô tả của video cùng với cái đường link đặt phòng luôn. Bạn nào cần thì cứ kéo xuống dưới và đặt ha. Mình đang ở cái gương và chỗ cái gương này mở ra sẽ là cánh cửa đi vào trong toilet. Đây là không gian của toilet và phòng tắm đứng. Cũng ok ha mọi người. Cái chuỗi Ibis này được cái là nó thiết kế mọi thứ rất là tinh gọn và không gian nhỏ nhưng mà nhìn nó rất là gọn gàng luôn nha. Room tour sương sương cho mọi người coi vậy ha. Phòng cũng khá là ok mọi người ạ. Chỗ này sẽ trở thành cái khu vực bếp của tụi mình luôn. Tụi mình có đem theo một cái nồi nấu bếp, đũa, muỗng với lại là mấy cái hộp luôn. Đồ ăn bên đây mắc lắm cho nên là một lát nữa sau khi nghỉ ngơi xong tụi mình sẽ đi siêu thị ngay lập tức để coi có cái gì mua về ăn. Đói quá rồi mọi người. Hàng quán bữa nay người ta nghỉ hết trơn. Hôm nay hình như là rơi đúng vào cái ngày thứ 6 tên là Good Friday của cái mùa lễ phục sinh hay sao á. Nghỉ hết trơn luôn mọi người, đóng cửa hàng quán sạch sẽ luôn. Rồi luôn chấn động tam giới rồi mọi người ơi, chết rồi. Cái ổ cắm bên này nó là cái kiểu này. U là trời. Rồi cái đầu Universal mà mình hay đem theo là Universal dữ chưa? Không có cái nào nó khích vô được tới cái đó luôn. Dấu gì kỳ vậy ta? Dấu sắc, dấu quyền với lại thanh ngang. Trời ơi, không có cái nào vô hết. Rồi giờ sao? Toàn. Và đó là tất cả những gì có trong tập đầu tiên của chuỗi vlog review du lịch Úc hôm nay. Các bạn thấy sao về hành trình này nè? Nhớ để lại cho mình một bình luận để mình biết là các bạn vẫn còn ở cùng mình đến tận thời điểm này của video nha. Còn bây giờ thì mình xin phép chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn trong tập tiếp theo. Nhớ đón xem nha. See ya! Cảm ơn các bạn đã chọn xem nội dung trên kênh của mình. Đừng quên nhấn like, share và subscribe trên kênh YouTube cũng như follow Instagram của mình để cập nhật nhanh nhất những hành trình du lịch sắp tới nha.